Hi chào tất cả các cô chú, anh chị và các bạn. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Thì hiện tại Khoai đang ở Ninh Thuận và Khoai đang rất may mắn ở trong gia đình của một người Chăm. Đợt này thì Khoai ra đây chơi để tham gia lễ hội KT của đồng bào Chăm ở đây. Và trước cái ngày lễ KT diễn ra thì các cô chú, anh chị, những người trong gia đình sẽ cùng nhau tập hợp lại và nấu rất nhiều món ăn ngon. Hôm nay mọi người sẽ cùng nhau nấu những món bánh truyền thống và Khoai mong rằng clip này sẽ mang đến cho mọi người nhiều tiếng cười và một cái góc nhìn mới hơn về lễ hội KT của người Chăm. Đây chỉ là clip đầu tiên thôi, Khoai sẽ còn những cái clip tiếp theo để mà giới thiệu với mọi người kỹ hơn. Ai mà chưa đăng ký kênh á thì nhớ bấm đăng ký ủng hộ Khoai nha. Chúc mọi người có clip vui. Vẫn còn hơi dần mọi người thấy bốc khói không? Hi, chào buổi chiều tất cả mọi người, mình là Khoai. Chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Phía sau lưng của Khoai là sân bóng đá của thôn Hữu Đức và Khoai đang ở chỗ này để tham gia một cái lễ hội rất quan trọng của người Chăm, đó là lễ hội KT. Thì bên đây là Vũ. Hôm nay là Khoai sẽ về nhà Vũ chơi và có mấy dì mấy chị phía sau. Và mấy dì mấy chị đang ra ngoài chỗ đang ra ngoài chỗ sân vận động để mà hôm nay là buổi tổng duyệt, mọi người sẽ tập múa lần cuối cùng trước khi cái buổi KT diễn ra. Thì nha, bây giờ sẽ coi mấy dì tập múa là sao, xong rồi sẽ đi về nhà làm bánh và chuẩn bị những cái nghi lễ để vài ngày tới tham gia lễ KT. Mỗi người đều cầm theo một cây quạt trên tay. Ở bên kia thì có cả mấy bạn trẻ. Thông thường thì người ta sẽ chọn luôn cả những bạn nữ sinh lớp 7, lớp 8, lớp 9, lớp 10 và cả những người học đại học và cả những chị phụ nữ đã có chồng. Nó sẽ có rất là nhiều độ tuổi trong đây và những người mà có độ tuổi càng cao thì càng có kinh nghiệm múa càng đẹp sẽ ở trong trung tâm, còn ra ngoài rìa thì sẽ là các em nhỏ hơn. Tổng duyệt từ lúc 2 giờ chiều mà bây giờ 5 giờ chiều rồi mọi người vẫn chưa xong, cho nên là Khoai quyết định là đi về nhà trước để chuẩn bị mấy nguyên liệu làm bánh truyền thống. Đây con chó kìa, nó có đi theo mình luôn không? Mấy cô này chắc là sẽ là tập tới tối quá. Con chó nó chạy theo. Đây giới thiệu mọi người, đây là bạn chó sáng giờ cứ sủa mình. Nó lừa ta này ăn á. Dạ. Mấy vậy biết múa, tao học từ lớp 5 đến lớp 7 tao múa khó này. Tự tao bỏ học khó. Mọi người đang chuẩn bị nếp với lại đậu để làm bánh. Đây là đậu phộng nè, đây là nếp nè, bên kia là đậu xanh. Và lá chuối bên kia đã được lau và xong rồi. Bánh truyền thống của người Chăm mình là phải có đậu phộng đúng không? Con thấy có nhiều món có đậu phộng lắm luôn á. Đúng, đậu phộng mới ngon. Dạ. Đấy, dì sẽ thảy như vậy để cho nó bay cái vỏ đậu phộng ra. Khoai thấy ở trước nhà của người Chăm lúc nào cũng có một khoảng sân rất là rộng, mọi người nhìn nè, sân rộng lắm nha. Để nơi đây là cái nơi rất là quan trọng của gia đình người Chăm, có thể là cúng kiến hoặc là làm những cái lễ ở trên sân này luôn, và cũng là cái nơi sinh hoạt chung của mọi người trong nhà. Bây giờ thì trời sắp tối rồi mà mới bắt đầu làm bánh thì chắc tới khuya mới xong bánh quá. Đây là cái cối đá. Này quay áo rách này vô nha em. Không sao. Nay mình ở nhà đúng không? Chừng nào mình đi lễ mình mới mặc đồ đẹp ha. Dạ. Ở nhà bán chuối mà mặc đồ lót cũng được chứ.
Đậu mình đâm nhuyễn luôn hay là đâm dập dập? Đâm nhuyễn luôn. Dạ. Mình đâm nhuyễn ra xong rồi mình bỏ vô trong đậu xanh. Đậu xanh thì mình đã hấp rồi hả chị? Nguyên liệu bánh thửng sẽ là hột vịt mọi người. Thường mọi người hay dùng hột vịt là vì hột vịt nó béo hơn và lòng đỏ nó cũng nhiều hơn hột gà. Dạ, còn cái chạy cái Mọi người nhìn thấy nguyên liệu này có giống với bánh tét của người Kinh mình không? Thì ở đây mình cũng gọi là bánh gì vậy cô? Cũng gọi bánh tét luôn. Bánh nướng đòn. Dạ. Dạ. Hình dạng cũng tương tự đúng không cô? Dạ. Mọi người sẽ thấy cái bánh nướng đòn nó sẽ gần giống như là bánh tét của người Kinh mình. Nhưng mà thường á, bánh này sẽ dùng để mà cúng thì thường sẽ không có bỏ thịt heo vô. Ở trong văn hóa người Chăm thì mọi người sẽ cúng gà nè, vịt nè, hoặc là dê nè. Chứ thịt heo là chỉ dùng để ăn thôi chứ không có cúng. Thành ra là bánh tét để cúng thì chỉ dùng nhân đồ chay. Nhân sẽ được làm từ đậu xanh và đậu phộng trộn lại với nhau. Còn vỏ ngoài là nếp và đậu phộng. Đây là nguyên liệu làm bánh gừng đó mọi người. Thì sẽ gồm có trứng vịt và bột nếp. Bánh gừng là một trong những cái loại bánh rất là nổi tiếng của người Chăm. Mình có bỏ nước không ha cô? Không có bỏ nước. Mình chỉ dùng trứng vịt và bột nếp thôi. Bột nếp thôi. Dạ. Cái màu vàng là màu vàng của hột vịt. Hột vịt. Vì sao mình không làm hột gà mà mình dùng hột vịt vậy cô? Mà hột vịt nó béo hơn đúng không? Dạ. Bánh này là bánh non da mọi người. Chữ da trong tiếng Chăm có nghĩa là gừng. Dạ. Cho nên người Việt mình dịch ra là bánh gừng. Vậy lát nữa mình sẽ bỏ gừng vô trong đây chung nữa. Dạ. Non da. Lễ Kt là một trong những cái lễ rất là quan trọng trong năm của người Chăm. Và thường mọi người sẽ thấy nó được ví tương tự như là Tết âm lịch của Việt Nam mình vậy đó. Vào cái ngày lễ Kt thì mọi người con cháu trong nhà sẽ tụ họp trở lại và sẽ dâng những cái mâm lễ cúng đến thần linh. Và cũng sẽ đi rước y trang của Đức Mẹ xứ sở, nữ thần xứ sở về. Và sẽ rất là nhiều hoạt động lễ hội xung quanh đó nữa. Cho rộng rãi hay sao? Dạ. Mình sẽ ngồi dưới luôn cho dễ. Cái này là củ gừng, mình sẽ đâm nhuyễn ra. Lấy cốt này thôi. Lấy cốt này, nước bỏ, nước không làm được, nó đắng. Cái xác gừng sẽ được giữ lại, phần nước sẽ bỏ đi. Và xác gừng sẽ được trộn vào trong đây, trong bột nếp. Vậy khi mình ăn mình sẽ thấy nó có cái sợi xơ của gừng. Dạ. Mấy cô kêu là cái phần nước gừng á, nếu mà bỏ vô trong bánh nó sẽ làm đắng bánh nó không ngon. Nên mình chỉ dạ. Đây có một nguyên liệu rất đặc biệt để làm nên cái bánh thửng. Đó là quýt đó mọi người. Nếu mà mình không có quýt mình dùng cam được không hả chị? Chắc cũng được ha. Dạ. Bình thường mọi người sẽ thấy á, người ta đánh trứng người ta hay bỏ một xíu chanh để cho nó dễ nở hơn hay sao đó. Ở đây thì mình thấy mọi người dùng trái quýt. Trái quýt rất là thơm. Cho nên bỏ vô trong đó nó sẽ tạo cái mùi cũng rất là đặc biệt cho bánh thửng. Người nào bắt là người đó được ăn. Bánh thửng hay còn gọi là bánh thuẫn á mọi người. Tùy theo vùng miền đọc nó sẽ hơi khác nhau một chút. Đường này mình đã cân hết rồi. Này là em làm bao nhiêu trứng vậy? Dạ 20. 20 cây trứng. Còn đường thì bao nhiêu? Đường 1,5 kg. Đây là một nguyên liệu đặc biệt đó mọi người, đó là gì? Đó là rượu trắng.
Rượu trắng bỏ vô đây thì bí quyết là để cho cái trứng vịt nó đỡ tanh và nó thơm cái bánh hơn. Chăm làm vậy á cho ngon. Dạ. Cho đẹp. Dạ. Mùa cúng là làm vậy. Dạ. À cô ơi, bây giờ người trẻ còn biết làm bánh này nhiều không? Có chứ, bây giờ ai cũng biết làm hết. Đâu. Là mình sẽ dạy lại cho mấy đứa nhỏ trong nhà. Dạ. Như vậy bắt trước mấy người già lại làm à. Dạ. Cặp đấy đi cửa dễ gửi. Nó tự túc nó làm. Sau khi bỏ rượu vô thì đánh lên nó rất là thơm mọi người. Nó dậy cái mùi lên đặc biệt lắm. Tự nhiên nhìn cái đồ đánh truyền thống này mình lại nhớ tới kỳ làm bánh ở nhà cô Tám với là cô Điệp. Bên kia cô kia đem nước quýt tới. Và nước quýt cũng là một nguyên liệu đặc biệt. Nếu không có nước quýt được không em? Được, mình thay chanh nhưng mà cho ít thôi để cho nó thơm. Nó thơm với nó nở dễ đúng không? Đó, vậy là anh đoán không sai. Bình thường mọi người mà đánh trứng mọi người hay cho một xíu chanh đó. Ở đây mọi người sẽ cho nước quýt. Nước quýt cũng tạo cái mùi thơm đặc biệt nữa. Nước me cũng được luôn ha cô, miễn là nó chua là được ha. Để cho bánh mình nó nở dễ. Có con nhung nở đâu cả. Phú tình trăm mới hả? Phú nợ đằng. Mọi người sẽ thấy cái bánh này nó sẽ khác bánh tét của mình ở chỗ là ở cách cột dây thưa hơn. Một đòn như vậy thì chỉ có 4 cái cột ở 4 nơi thôi, thưa hơn bánh tét mà mình thường thấy rất là nhiều. Mình không có cột hai đầu ha cô. Dạ. Đầu này thì mình cứ để nó tự nhiên vậy luôn. Dạ. Giờ mới đi múa gì à? Trời tối thui luôn. Cậu đi múa về. Dạ. Mà hôm nay là cái bữa tổng duyệt cuối cùng mọi người, cho nên sẽ tập thiệt kỹ. Tại vì ngày mốt là bắt đầu múa chính thức rồi. Giờ mình sẽ đổ bột mì vô. 1,4 kg bột mì. Hồi nãy là 1,5 kg đường, 1,4 kg bột mì, 20 cái trứng vịt. Thiệt ra anh nghĩ trứng vịt cũng phải cân mà đúng không? Nó không cân nó cũng đâu chính xác đâu. Tại vì trứng bự trứng nhỏ. Nguyên liệu mọi người thấy quen thuộc ha. Cũng giống như bánh bông lan nướng. Không hiểu gì hết luôn. Chắc lẽ năn nỉ cô nói tiếng Kinh cho mình nghe chung. Là còn đại đa là nói vậy nè. Mai là cỡ 3 giờ đi gói bánh vậy cho con này. Dạ. Rồi á gì già gì nghĩ vậy gì để sáng sớm mà gói cho số mi rồi đi nhà người ta không được đâu. Những cái loại bánh này á cô là mình thường làm ở những dịp gì? Ngoài lễ KT ra thì mình còn làm ở dịp nào khác không? Có, cúng chứ, cúng là có bánh này, cúng là có bánh này. Dạ, cứ đám gì mà có cúng tổ tiên là lấy bánh này ra làm. Bánh này là nhất, bánh này phải có mới đất lượng. Dạ. Rồi bánh gừng thì sao hả cô? Bánh gừng đó mình làm cũng cúng luôn. Ăn luôn. Bánh gừng với bánh này là sẽ phải có khi mà mình cúng. Bánh gừng không bánh ít. Dạ. Bánh ít nữa. Dạ. Còn bánh thuẫn, bánh bông lan thì có cần thiết không? Hay là có cũng được không? Có cũng có, không cũng có. Dạ. Nhưng mà bánh này với lại bánh này, chính thức bánh này bánh ít. Đó. Dạ, là phải có lúc mà mình cúng. Dạ. Mọi người nhìn cái bánh tét nè, là nó tượng trưng cho cái Linga, là cái linh vật tượng trưng cho người đàn ông đó mọi người. Còn cái bánh cặp á, lát nữa là sẽ tượng trưng cho của người phụ nữ. Lát nữa làm xong mình sẽ đưa cho mọi người xem. Thường trong văn hóa, trong ẩm thực của người Chăm rất là cân bằng âm dương. Bánh cặp thì mình chỉ có nhân nếp thôi ha cô. Mình không bỏ đậu vô. Chỉ có cái bánh đậu đen, đậu đồ mình bỏ. Dạ. Nhưng mà không bỏ đậu xanh. Không bỏ đậu xanh. Dạ. Cứ bạn chơi nữa. Chỉ cần cuộn lại xong rồi gấp 2 đầu vô là xong. Hai, vàng, không chịu tốt là xong cụ. Thì vậy. Cặp
Chủ thấy chưa cả hai cha mẹ là cầm tô rồi nhớ. Đây phu tôi nên tôi đúng anh. Là nó là mức cả tô nên chỉ ngại nha. Pan rồi sẽ cặp 2 cái lại và mình cô kia là còn dư nên thôi gom cho nó đầy luôn. Rồi mình cặp 2 cái lên với nhau, mình xếp cái phần gấp lá vô trong. Có thấy chưa? Mấy người Tâm làm vậy được không? Dạ. Rồi mọi người có cảm nhận được là vì sao cái bánh cặp này được tượng trưng cho âm, cho người phụ nữ không? Còn cái bánh tét hồi nãy là tượng trưng cho Linga, cho linh vật của người nam giới. Thì nhìn thôi là cũng đã hiểu rồi đúng không? Để lát nữa cầm lên nó sẽ dễ nhìn thấy hơn. Cô cho con mượn đi. Này cắt ha cha. À thêm một cái nữa ha cho chắc ha. Dạ. Cắt ra được sợ. Bị dây này để phải dây kia, ta cột dây bằng dây chuối. Dạ mà hơn có dây chuối mới cột dây này. Dạ. Đâu phải dây cột đâu. Ta làm dây chuối là chắc ăn hơn. Để xíu dầu ăn lên lá chuối cho nó đừng có dính lá. Bánh gừng đặc biệt ở chỗ là nguyên liệu thì đơn giản, nhưng mà cách mà chế biến thì nó sẽ cầu kỳ ở chỗ phải nắng sao cho đẹp với mọi người. Người ta hay nói đùa là cái bánh gừng này là thước đo của sự khéo léo của người phụ nữ Chăm. Nhưng mà hôm nay không phải một người phụ nữ nắng bánh gừng, mà là một người con trai mọi người ơi. Mình có nguyên tắc nặng cho nó đối xứng hay gì không em? Hay cứ nặng theo sở thích, cảm hứng? Tùy vào sự tưởng tượng của mình mà mình có thể nặng ra nhiều hình dáng khác nhau, miễn sao nó nhiều nhánh là được mọi người ơi. Nhưng mà thiệt sự thì Khoa nhìn thấy nó giống cái nhánh san hô hơn là cái củ gừng. Tại vì nhìn nó sẽ kiểu có chỗ mỏng mỏng. Lát nữa mình chiên nó sẽ nở ra xíu ha em. Chiên lo hay là người không có con gái hay con trai là cũng xin chỗ đó. Người Kinh của tụi em cũng Tết tới là cũng nhúm lửa về nấu bánh tét, cũng ngồi canh lửa qua đêm. Bánh gừng như vậy có đạt tiêu chuẩn không cô? Cô đòi hỏi cao cấp hơn. Nên làm thêm cho em tự nào nếu tha bự nên là tốt bố bị mình phải làm 2 cái nhánh nhỏ nhỏ cho nó giống. cho khoa thêm nha một chân đó bà làm đẹp gì đó. Ôi đi thay áo đi nóng bật quá. Trang phục của cô đang mặc là áo dài truyền thống của người Chăm á mọi người. Thường mình sẽ mặc áo dài này trong những dịp nào hả cô? Cúng. Dịp quan trọng. Dịp quan trọng cúng mình mặc áo dài, còn là bình thường nó mặc đồ bộ đồ cục thôi. Dạ. Nhưng mà con thấy đẹp, con thấy mặc áo dài này đẹp. Dạ. Bây giờ thì cái bánh gừng đã dần hình thành. Mình muốn làm bự hơn bao nhiêu cũng được luôn đúng không cô? Hay là mình chơi gì nhỏ nhỏ, mình làm nhỏ nhỏ thôi. Làm bự quá nó gãy, khó chiên. Chiên nó gãy. Ướp ra. Xong bây giờ mình làm luôn cái mặt kia luôn. Cho nó tròn luôn. Dạ. Đẹp. Cô chạ mày không? Đây là cô chạ cao. Chào cá nụ hoa cho là vô. What? Bánh này bự quá. Bánh này bự, cô ngắt cho ngắn lại. Bự quá chiên nó gãy. Nhưng mà mình cũng đã từng nhìn thấy cái bánh gừng bự chảng rồi, bự gấp mấy lần cũng có luôn. Cái đó là người ta làm chủ yếu để biểu diễn. Chứ còn làm trong nhà ăn và cúng thì chỉ làm cỡ như vậy thôi.
Con ra là còn là phút 12 giờ á. Giờ đông chuyện sẽ đạo vô chạy ra đâu đạo ngãi nó là có một giờ là thắt liền chọn nó chọn đi thế hôn liều không liều nhúc con ngãi này đi nhúc nhiều. Mà cô ơi, người chồng của mình là theo chế độ mẫu hệ đúng không? Là phụ nữ có quyền nhiều hơn. Phụ nữ có quyền, phụ nữ biết làm. Đàn ông để ăn thôi. Ăn với nhậu à. Vậy là mình con gái trong nhà sẽ là được thừa hưởng gia tài của cải của cha mẹ để lại. Con gái út á. Đúng. Dạ. Út đâu nó hưởng nhiều. Dạ. Nhưng mà phải là con gái út ha. Dạ. Con gái út á mới hưởng nhiều. Xong rồi con trai mà lấy vợ là phải đi qua nhà vợ ở. Dạ. Đỡ rễ luôn ha. Ở rẻ luôn. Dạ. Ở tới già luôn. Mẹ có cái gì để cho. Nhưng mà già đó đi á, Tết đi á là về nè mẹ. dạ. Tới giờ đem cốt qua cho mẹ, cho anh em. Chừng nào mà mình mất đi rồi á thì mình mới đưa hài cốt của mình về lại cho mẹ. Dạ. Ở nhà vợ đâu. Dạ. Nên vậy nó còn ông ở nhà vợ. Ở nhà vợ từ trẻ tới Tới già để chết đi mới quay về bằng hài cốt. Dạ. Nhưng mà mọi sự việc trong gia đình đó là vợ hay là chồng sẽ quyết định hả cô? Trong nhà đó thì chồng hay là vợ có quyền quyết định? Vợ. Vợ. Dạ. Chồng con quyết định. Vậy là nếu mà mình đi lấy chồng á, con gái của người chồng đi lấy chồng, người chồng Bà La Môn mình đi lấy chồng thì mình sẽ được đàn trai thách cưới hay sao? Mình đi sính lễ. Vợ đi sính lễ, đợi bánh đợi đồ đi đàn trai. Dạ, xong rồi cưới con trai về. Cưới con trai về. Dạ. Chứ có... Nói chung là ngược hoàn toàn với lại người Kinh ở chỗ con. Dạ. Mấy chị thì đang ăn cơm bên kia. Mấy cô thì tối quá. Mấy cô mấy bà thì tối quá đi về nhà mất tiêu rồi. Bây giờ thì chỉ còn có mấy người thôi. Mình sẽ chiên cái bánh gừng này lên trước. Thật ra cái công đoạn chiên nó vẫn chưa là công đoạn kết thúc đâu. Sau khi chiên xong còn phải áo một lớp đường nữa. Nhưng mà phải đợi cho bánh khô ấy, nên chắc là ngày mai mình sẽ làm cái công đoạn áo đường sau. Bây giờ tranh thủ chiên trước. Xong rồi nướng cái bánh thuẫn. Xong rồi chưa được đi ngủ đó mọi người, mà phải ngồi thức nồi bánh tét phía sau kìa. Đó, canh cái đó mới được đi ngủ. Nấu tới sáng sớm thì bánh mới bắt đầu chín. Coi chừng nó gãy nha. Chưa nóng lắm đúng không? Dạ, nhưng mà em phải đậy vậy chứ sợ nó dính. Khi chiên lên mọi người sẽ nghe được mùi gừng thoang thoảng trong cái bánh nó tỏa ra. Có nghe mùi gừng không con? Mắc cỡ quay chỗ khác mất tiêu. Nhưng mà thơm không? Thơm không? Hả? Tôi thấy vậy. Đây mọi người sẽ thấy bắt đầu cái bánh nó cứng lại và nó có mùi thơm hơn, là màu nó cũng nâu nâu. Bây giờ là được chuẩn cho em hay là chờ xíu nữa? À, sao gấp ra? Chắc là đẹp đẹp nói quay lang thang. Quay nước hay quay ruột gì? Nói quay lang thang, bây giờ lang thang nha. Mấy chị đang chọc mình. Gãy thiệt, nó chưa vàng em ơi. Rồi xong. Đẹp rồi. Em bá lại như cũ rồi. Chị đang nói về vụ tập múa hả? À. À, đây là đồ ngày mai mình đi múa hả? Mốt chứ. Ngày mốt. Còn cái quạt của mình? Quạt màu đỏ hay màu xanh chưa lấy. Thích cái hiền. Không, tạm quạt là cái cặp mực này.
Cái này là người ta may theo kiểu áo dài của người Chăm mình. Dạ. Áo dài của người Chăm thì không có xẻ tài nha mọi người, mà là cái ống quần liền luôn, cái ống liền giống như là cái váy vậy đó. Đó, không có xẻ tài như áo dài Việt Nam. Đây ao ở đây cỡ là nào dạ như thế nào của mình như nha. Dạ. Ê, nó thành màu nâu rồi. Làm xong có cho mấy đứa nhỏ ăn thử được không, hay là phải để cúng trước? À. Cái này thôi. Cái bánh gừng là không được đúng không? Dạ, cái bánh này thôi, còn cái bánh kia. À, bánh gừng đó là làm xong thì phải cúng rồi mới được ăn. Trong khi những cái loại bánh kia thì có thể cho mấy đứa nhỏ ăn thử trước khi cúng được. Mọi người thấy nhà có rất là nhiều mấy đứa nhỏ nhỏ không? Nhưng mà vẫn chưa đâu mọi người. Ngày mai ngày mốt thì mấy cháu nhỏ nhỏ bà con sẽ gom về đông vui hơn nữa. Anh tin bữa trộn. Đây là một người đổ rất nhiều khán giả. Cứ mỗi lần tới KT là nhà sẽ đông con cháu như vậy hả? Mẻ đầu tiên cho nên nó còn hơi cháy, lửa dưới hơi lớn, cho nên sẽ quyết định là giảm lửa dưới, tăng lửa trên lên chút. Ngon không? Mẻ bánh đầu tiên mấy đứa nhỏ sẽ được ăn trước. Ngon không? Mọi người có nhớ lúc mà nướng bánh bông lan ở nhà cô Tám ở Cà Mau không? Thì cái khuôn bánh thuẫn này nó cũng giống như vậy. Sẽ có lửa ở trên và lửa ở dưới. Nó sẽ làm cho cái nhiệt độ khiến cho bánh nó chín vàng cả hai mặt. Này càng đẹp rồi này. Gần đẹp hả? Vàng chưa? Vàng dưới rồi nhưng mà ở trên nó cũng còn trắng ha. Mẻ này sẽ để cúng cho nên sẽ để cho cái dĩa lót lá chuối riêng. Dĩa này mọi người sẽ để ý có lót lá chuối ở dưới, vì sẽ đem vô để cúng cho nên sẽ lựa mẻ bánh ngon ngon chút. Bánh này ăn nấu là ăn thơm nữa. Sẽ ăn thử một cái vừa mới nướng xong, bây giờ nóng quá. Tại vì rất là thơm. Cái vỏ ngoài sẽ vẫn còn hơi giòn giòn, mọi người thấy bốc khói không? Thơm thơm vani, thơm mùi trứng. Thơm mùi sầu riêng rồi, thơm mùi sầu riêng hết. Tự nhiên ăn cái bánh này nhớ cô Tám ở dưới Cà Mau. Hồi kỳ cô Tám cũng nướng cho mình ăn, ngồi ăn giống như vậy. Thường một mẻ bánh á sẽ dành ra khoảng một dĩa lớn để mà để dành tới bữa KT đi cúng thôi. Còn lại thì sẽ chia cho con cháu trong nhà. Mấy cái cuối cùng là mấy cái đẹp nhất. Quen tay hả? Bây giờ là khoảng 10 giờ tối rồi và mọi người xem này. Mọi người trong nhà đi về nhà với là đi ngủ hết trơn rồi. Còn mỗi cái lò bánh thuẫn phía trước. Bây giờ sẽ đổ xong cái mẻ bánh cuối cùng. Và sau đó Khoa sẽ đi vô nhà. Xong rồi tắm rửa, ngủ sớm. Và sáng mai sẽ
tiếp tục tham gia lễ hội. Hy vọng là sẽ quay được nhiều thứ. Vậy nha. Đây là nước đường thắng cho kẹo kẹo lại, xong rồi nhúng cái bánh gừng này vô là hoàn thành. Đây là một cảnh buồn mọi người ơi. Làm vào ngày hôm sau vì tối hôm qua nướng bánh bông lan xong bị làm biếng. Kỳ trước phải kỳ trước kêu con em quay on làm đá mà em rồi bụng 12 giờ đậu lại cắt ra. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.